Đây là Lào. Lào là một quốc gia không có biển, cũng không có cảng biển lớn như Việt Nam, Thái Lan hay Singapore, bởi vì làm gì có biển mà có cảng. Vậy mà nhiều năm nay, Lào lại đặt mục tiêu trở thành một trung tâm vận chuyển hàng hóa của Đông Nam Á. Nghe thì rất lạ phải không nào? Bởi khi nói đến vận chuyển hàng hóa quốc tế, người ta thường nghĩ đến những con tàu container khổng lồ, những cảng biển đông nghịt cần cẩu và hàng triệu thùng hàng. Ví dụ, Singapore giàu lên một phần lớn nhờ tuyến hàng hải quan trọng. Việt Nam thì có hơn 3.000 km đường bờ biển nên rất thuận tiện cho xuất nhập khẩu. Thái Lan cũng có cảng biển lớn, trong khi đó Lào thì hoàn toàn nằm trong đất liền. Lào chắc chắn biết rằng mình không thể kéo biển vào trong lãnh thổ, vì vậy họ chọn một cách khác, biến đất nước trở thành con đường để hàng hóa các nước đi qua. Nói một cách đơn giản hơn, Lào không nhất thiết phải có cảng biển. Nếu hàng Trung Quốc muốn sang Thái Lan phải đi qua Lào, nếu hàng Thái Lan muốn lên Trung Quốc cũng sẽ đi qua Lào. Còn hàng từ Lào và miền Đông Thái Lan muốn ra biển Việt Nam đương nhiên tiếp tục chạy qua Lào. Nếu điều này xảy ra thì Lào có thể kiếm tiền từ chính vị trí nằm giữa của mình. Đó chính là tham vọng biến Lào từ một nước bị khóa trong đất liền trở thành một nước kết nối các vùng đất với nhau. Vì sao Lào không có biển nhưng lại muốn trở thành trung tâm của Đông Nam Á? Muốn hiểu tham vọng của Lào, trước tiên phải nhìn vào bản đồ. Phía Bắc của Lào là Trung Quốc, phía Tây là Thái Lan, phía Đông là Việt Nam, phía Nam là Campuchia, phía Tây Bắc còn có Myanmar. Như vậy, Lào nằm gần như ở chính giữa phần đất liền của Đông Nam Á. Điều thú vị là những nước xung quanh Lào đều có những lợi thế mà nước Lào có thể tận dụng. Phía Bắc là Trung Quốc. Trung Quốc là một trong những nền kinh tế lớn nhất thế giới. Ngay sát Lào là tỉnh Vân Nam, nơi có thành phố Côn Minh. Đây là cửa ngõ của Trung Quốc đi xuống Đông Nam Á. Phía Tây là Thái Lan. Đây là một trung tâm sản xuất lớn của khu vực, nổi tiếng với ô tô, linh kiện điện tử, thực phẩm và nông sản. Phía Đông là Việt Nam. Việt Nam có bờ biển dài, nhiều cảng biển và nằm ngay trên tuyến hàng hải quốc tế qua Biển Đông. Còn phía Nam là Campuchia, và nhìn xa trông rộng hơn nữa, Lào sẽ thấy cả Malaysia và Singapore. Nhìn theo cách cũ, Lào giống như một đất nước bị kẹp giữa các quốc gia khác, nhưng nhìn theo cách mới, vị trí ấy lại giống như một ngã tư rất lớn. Một ngã tư không cần tự mình sản xuất thật nhiều hàng hóa, chỉ cần có rất nhiều xe phải chạy qua ngã tư đó thì nó đã có giá trị. Vấn đề của Lào trước đây đó là ngã tư này đường quá xấu. Địa hình của Lào rất nhiều đồi núi, dân cư thưa, đường bộ không phải lúc nào cũng tốt, hệ thống đường sắt trong thời gian dài gần như không đáng kể. Vì vậy dù nhìn trên bản đồ có vẻ thuận lợi, nhưng chở hàng xuyên qua Lào trước đây vẫn chậm, khó và tốn tiền. Vì thế muốn biến vị trí địa lý của mình thành tiền, Lào phải làm một việc trước tiên, đó là xây đường. Bước ngoặt đã xảy ra vào cuối năm 2021 khi tuyến đường sắt Trung Quốc-Lào chính thức hoạt động. Tuyến này nối thủ đô Viêng Chăn của Lào với thành phố Côn Minh của Trung Quốc. Đây giống như một chiếc dây kéo từ phía Nam Trung Quốc xuyên qua miền Bắc Lào rồi chạy thẳng xuống thủ đô Viêng Chăn. Trước đây thì cái việc vận chuyển hàng hóa từ Lào lên Trung Quốc chủ yếu dựa vào xe tải. Xe phải đi qua những khu vực nhiều núi, đường quanh co và mất nhiều thời gian. Đường sắt đã làm mọi thứ thay đổi. Một đoàn tàu có thể chở lượng hàng hóa nhiều hơn rất nhiều so với một chiếc xe tải. Tàu cũng chạy được đều hơn, ít phụ thuộc vào tắc đường và thuận lợi hơn khi vận chuyển số lượng lớn. Ví dụ đơn giản như thế này. Nếu có 100 container hàng, dùng xe tải nghĩa là cần rất nhiều đầu xe, tài xế, nhiên liệu và thời gian. Nhưng nếu dùng tàu, có thể gom rất nhiều container vào một chuyến. Quan trọng hơn, tuyến đường này không chỉ phục vụ hàng của Lào. Hàng từ Thái Lan có thể được đưa lên Viêng Chăn rồi chuyển sang tàu chạy tiếp lên Trung Quốc. Viêng Chăn thì rất gần Thái Lan rồi. Ngược lại, hàng Trung Quốc cũng có thể chạy bằng tàu xuống Lào, sau đó tiếp tục đi sang Thái Lan. Đây mới là điều mà Lào thực sự mong muốn. Bởi vì nước Lào thị trường của họ không lớn, dân số chỉ khoảng hơn 7 triệu người. Nếu đầu tư cả một hệ thống đường sắt khổng lồ chỉ để phục vụ lượng hàng trong nước hoặc là phục vụ người Lào đi du lịch thì rất kém hiệu quả. Nhưng nếu đường sắt trở thành tuyến vận chuyển cho cả Trung Quốc, Thái Lan và các nước Đông Nam Á xung quanh, câu chuyện sẽ hoàn toàn khác. Lúc đó, hàng hóa không cần nhất thiết phải sản xuất ở Lào, chỉ cần hàng hóa đi qua Lào là Lào có cơ hội kiếm tiền. Và hy vọng của nước Lào còn lớn hơn một tuyến đường sắt. Nhìn xa hơn, có thể thấy một hành lang rất dài đang dần hình thành. Hành lang này sẽ kết nối Trung Quốc với Lào, tiếp đến là Thái Lan, Malaysia, Singapore. Và Lào nằm đúng ở giữa tuyến này. Đó là cách nước Lào đang cố biến một nhược điểm trở thành một lợi thế. Trước đây, không có biển đồng nghĩa với việc giao thương khó khăn. Bây giờ, Lào muốn biến việc nằm giữa các nước trở thành lý do để hàng hóa phải đi qua nước mình. Không có biển nhưng Lào vẫn xây cảng. Một phần quan trọng khác trong kế hoạch này chính là các cảng, và cụ thể ở đây được gọi là cảng cạn. Cảng mà lại cạn, tức là không có biển. Thực ra có thể hiểu rất đơn giản. Cảng cạn là một khu vực nằm trong đất liền nhưng làm nhiều công việc giống hệt một cảng biển. Ở đây cũng có bãi container, có kho hàng, cũng có nơi làm thủ tục hải quan,
và có khu chuyển hàng từ xe tải sang tàu và ngược lại. Ví dụ, một container từ Thái Lan chạy tới Viêng Chăn bằng xe tải, thay vì chiếc xe ấy phải chạy tiếp hàng trăm cây số đến Trung Quốc, container có thể được đưa vào một cảng cạn ở Lào. Sau đó thì người ta sẽ tiến hành các thủ tục hải quan ở đây. Từ đây thì container sẽ chạy tiếp lên thẳng Trung Quốc. Đây chính là cách một trung tâm vận chuyển hàng hóa hoạt động với vai trò của một cảng cạn. Lào đã và đang xây dựng các điểm như vậy ở nhiều khu vực quan trọng. Đáng chú ý là khu vực gần Viêng Chăn. Viêng Chăn thì nằm sát sông Mekong, bên kia sông Mekong là Thái Lan. Gần đó có cầu nối hai nước. Đồng thời, tuyến đường sắt Trung Quốc-Lào cũng chạy đến đây. Vì vậy, khu vực này có thể trở thành nơi hàng hóa từ Thái Lan được gom lại, chuyển lên tàu rồi chạy lên Trung Quốc. Ngược lại, hàng Trung Quốc xuống đây lại có thể chuyển sang xe tải để đi tiếp vào Thái Lan. Như vậy, Lào không có biển vẫn có thể có một nơi hoạt động gần giống một cảng lớn. Khác biệt duy nhất là thay vì tàu biển cập bến, ở đây đó là tàu hỏa và xe tải. Tất nhiên, dù có đường sắt và cảng cạn, Lào vẫn cần biển và Việt Nam đã giúp Lào. Bởi vì một phần lớn thương mại quốc tế trên thế giới vẫn được vận chuyển bằng đường biển. Một container hàng hóa đi đến đâu đó đi xa thì vẫn phải lên tàu lớn rồi vượt qua đại dương. Lào không có biển của riêng mình, nhưng ngay phía đông của nước Lào đó chính là Việt Nam, vâng, Đông Lào. Chỉ cần vượt qua dãy Trường Sơn là có thể tới miền Trung Việt Nam và Biển Đông. Đây là lý do trong nhiều năm, Lào rất chú trọng các tuyến đường nội địa sang Việt Nam, đặc biệt hướng ra cảng Vũng Áng ở Hà Tĩnh. Chi tiết về việc Lào đã có biển như thế nào có thể tìm kiếm ở một video khác cũng trên kênh Hải Thanh Story. Có thể hình dung rất đơn giản. Một nhà máy ở Lào muốn xuất hàng sang châu Âu, hàng được chở bằng xe hoặc tàu tới miền Trung của Việt Nam, sau đó được đưa xuống cảng Vũng Áng. Từ đây hàng lên tàu biển và đi ra thế giới. Như vậy, Vũng Áng phần nào giống như một cửa biển của Lào. Đây cũng là lý do người ta bàn đến việc xây tuyến đường sắt từ Lào sang Việt Nam. Nếu trong tương lai có một hệ thống kết nối đường sắt của Lào với cảng biển miền Trung nước ta, ý nghĩa của nó sẽ rất lớn. Khi đó lại hình thành một tuyến, đó là Trung Quốc, Lào, không hướng riêng sang Thái Lan nữa mà bây giờ hướng thêm sang cả Việt Nam và tất nhiên là ra đến Biển Đông. Hàng từ miền Nam Trung Quốc có thể đi xuống Lào rồi ra biển Việt Nam. Hàng của Lào cũng có đường ra biển nhanh hơn, còn các cảng Việt Nam lại có thêm nguồn hàng từ sâu trong đất liền. Nếu làm tốt, cả ba bên, đó là Trung Quốc, Lào và Việt Nam đều có lợi. Thế thì cụ thể Lào sẽ kiếm tiền bằng cách nào? Bởi vì nhiều người sẽ đặt ra vấn đề, hàng hóa chỉ chạy qua Lào thì Lào có kiếm được bao nhiêu? Thực ra thì tiền không chỉ nằm ở việc thu phí cầu đường đâu. Hãy tưởng tượng một cái xe container trái cây từ Thái Lan chạy qua Lào để lên Trung Quốc. Container đó có thể phải vào kho lạnh, xe sẽ cần đổ xăng dầu, hàng cần kiểm tra giấy tờ, container phải chuyển từ xe tải sang tàu, công ty vận tải cần thuê kho, thuê đất, thuê nhân công, tài xế thì cần ăn uống, nghỉ ngơi, phương tiện thì cần sửa chữa. Và tất cả những hoạt động đó đều tạo ra tiền, chứ đừng nghĩ mấy cái trạm thu phí mới tạo ra tiền. Khi lượng hàng đủ lớn, xung quanh các tuyến vận tải có thể xuất hiện thêm nhà kho, trung tâm phân phối, nhà máy chế biến, khu công nghiệp, khách sạn, nhà hàng, ngân hàng và rất nhiều những dịch vụ đi kèm. Đó mới là điều mà nước Lào mong muốn. Họ không chỉ muốn làm một con đường để người khác chạy xuyên qua rồi đi mất. Nếu chỉ làm như vậy, lợi thế và lợi ích là rất ít. Lào muốn hàng hóa phải dừng lại, chuyển phương tiện, lưu kho, làm thủ tục và sử dụng những dịch vụ ngay trên đất nước Lào. Có thể hình dung như thế này. Một con đường có 1 vạn xe chạy mỗi ngày, chưa chắc làm người dân ven đường giàu lên. Nhưng nếu ngay cạnh con đường đó có cây xăng, có kho hàng, có nhà máy, có nhà hàng, khách sạn và trung tâm sửa xe, giá trị giữ lại sẽ lớn hơn rất nhiều. Đó chính là khác biệt giữa một quốc gia có hàng đi qua và một quốc gia xây dựng trung tâm vận chuyển hàng hóa. Cái vế sau là vế mà Lào đang hướng đến. Nhưng tất nhiên bức tranh nào cũng có những gam màu khác nhau. Tham vọng này không dễ vì khó khăn của nước Lào vẫn còn nhiều. Trước hết là bài toán muôn thuở, đó là bài toán địa hình. Lào có nhiều núi, xây đường cao tốc, đường sắt, cầu và hầm qua núi luôn là rất đắt. Thứ hai là dân số của Lào ít và kinh tế còn nhỏ. Điều đó có nghĩa là nước này không có nhiều tiền để liên tục xây dựng hạ tầng. Và thứ ba, đó là thủ tục ở biên giới. Điều này thì thường xảy ra ở những quốc gia chưa thực sự phát triển. Nếu xuyên qua Lào nhanh và rẻ thì các công ty họ sẽ chọn Lào. Nhưng mà nếu mất nhiều thời gian ở cửa khẩu thì chắc là họ sẽ phải đi đường khác. Điều thú vị nhất trong câu chuyện này là cách Lào nhìn nhận hoàn cảnh của mình. Ngày trước, cụm từ quốc gia không giáp biển thường mang ý nghĩa tiêu cực. Không có biển đồng nghĩa với việc muốn xuất khẩu hàng hóa phải đi nhờ đất của nước khác. Chi phí vận chuyển cao hơn, việc giao thương quốc tế cũng khó hơn. Và nước Lào hiểu rõ nhược điểm ấy. Nhưng họ đang cố nhìn nó theo một cách khác. Không có biển nhưng lại nằm giữa rất nhiều nước. Đó là Trung Quốc, Thái Lan, Việt Nam và một số quốc gia khác. Nếu kết nối tốt đến 3 hướng này, Lào không còn là một quốc gia bị kẹt ở đất liền nữa. Họ có thể trở thành một ngã tư của Đông Nam Á lục địa.
Còn bạn nghĩ sao về câu chuyện của nước Lào? Việt Nam đã giúp Lào rất nhiều trong việc có biển rồi. Hãy để lại ý kiến dưới phần bình luận. Cảm ơn các bạn đã dành sự đồng hành cùng Hải Thanh Story. Đi qua những vùng đất, khám phá những điều mới. Đừng ngần ngại, hãy để lại những góp ý và xin được hẹn gặp lại.